Hello, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của Virus. Tớ là Virus đây. Xin lỗi các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Virus Version K-pop. Ê, tình cờ ghê, tớ vừa ngủ dậy. Hôm nay tớ định làm bài này của BTS sau khi một thời gian để quá dài và một bài của GFriend. Bài của Icon hôm trước thì đang loay hoay vấn đề về bản quyền bị chặn, chẳng biết tại sao, chẳng lên nổi. Mà bài của Seven nữa, Seventeen nữa. Một vài bài tớ làm thì chẳng sao nó chẳng lên được. Có nhiều bài tớ làm mà nó cũng chẳng lên được nữa. Đầu tiên thì hôm nay rất tình cờ tớ ngủ dậy tớ thấy mọi người có post mà không biết là bên đội AMI chắc là biết không, chắc là không, chắc cũng đã biết thôi, cái vụ của anh Vinh Dâu bên Pháp TV. Và tớ thấy một cái status của anh Vinh Dâu xong tìm hiểu một câu chuyện, thế tớ sao tớ mới thả ha ha. Thế là một bạn fan tự nhận hoặc fan nào đó mới post tớ bảo tớ là tớ hùa theo. Nghe nói anh Vinh, cái status đó của anh Vinh là anh Vinh đả động không đả động, vào trong trong status có viết tới BTS. Thì mục đích thế nào các bạn có thể đến tìm hiểu thêm. Nhưng mà tớ có một cái góp ý mà tớ có một cái suy nghĩ này để trình bày các bạn ARMY cho nó dễ. Đầu tiên đó là tớ biết là ARMY thì fan của BTS có người này người kia, có Jit có Jat, một hay trêu như vậy. Có những người rất là thông minh, rất là văn minh để cư xử, nhưng có nhiều người rất là thiếu suy nghĩ, rất là nông cạn và rất là trẻ, đâm ra là cư xử rất là không đúng mực. Đầu tiên đó là trước hết thì cái phần ha ha cho cái status của Vinh Dâu, nếu bạn nào thắc mắc là tại sao anh lại thể hiện như vậy, thì đầu tiên các bạn cũng biết thừa là tớ là một fan của BTS. Số album tớ có chứ chắc không phải bạn nào xem video reaction khéo có nhiều album bằng tớ. Tớ có cả lightstick. Tớ vừa mới đặt cái tình cờ là sáng nay tớ vừa mới đặt cái album BTS mới xong để nhờ nó xách về, thì không ngờ đọc được cái tin mà các bạn như vậy, xong ở dưới có một vài bạn ARMY chửi tớ một loạt. Các bạn biết vì sao không? Bởi vì không biết là các bạn fan ARMY chân chính và mình vẫn văn minh thì có đủ sức để mà kéo lại chuyện đấy hay không, nhưng mà điều này làm cho tớ cảm thấy rất là bị sợ các bạn, bị sợ, thậm chí bây giờ tớ bị sợ reaction BTS. Reaction K-pop nó là một trong những cái công việc mà đối với bản thân tớ bây giờ là tớ rất thích, là vì nó giúp cho cái sự nghiệp của tớ, nó giúp cho cái công việc của tớ là viết nhạc nó tiến bộ hơn, nhưng bù lại thì nó mất rất nhiều thời gian của tớ. Và một điều đặc biệt tệ, cực kỳ tệ, đó là các bạn thấy không, nó không giúp gì cho mặt tài chính của tớ cả. Đó, còn cụ thể thế nào thì tớ chắc các bạn xem luôn, là đây, cho bạn xem một loạt luôn. Ví dụ, đây là một ví dụ điển hình, tất cả đều không đủ điều kiện kiếm tiền. Đây, ví dụ đây, cho mọi người xem. Tức là gần như tớ làm là đều là nhờ việc tớ rất là tò mò, rất là thích thú, và thực sự là tớ cũng muốn là cái phân tích của mình nó giúp cho những người không thích nhạc K-pop đến gần hơn cái K-pop, những người không thích BTS đến gần với BTS, và với những người fan thông minh ấy, văn minh và khéo ấy, thì thay vì cứ tranh cãi, cãi lộn hay chửi nhau, thì hãy thực sự là nên điềm tĩnh, dịu dàng, nhẹ nhàng, bởi vì cái chỉ có cái thiện với khuất phục được con người, cái nhân trong con người mà thôi, chứ không phải đi vạch lá tìm sâu, xong đi cãi nhau, xong đi này đi kia, cho lúc các bạn tập trung cày view đỡ hơn. Sáng nay tớ buồn cười thật, một ai đó chụp cái tớ có like status thôi, like là tớ ha ha, là vì tớ không ngờ là anh Vinh lớn như vậy rồi mà kiểm soát cảm xúc không tốt, và cái post đó sẽ làm ảnh hưởng rất nhiều cuộc sống anh Vinh. Tớ biết thừa nó sẽ bị như vậy, không ngờ là cũng bị tóm vào, nào là fan Virus cũng là hùa theo bó tay, xong vài cái vớ va vẩn, và cái bếp tèm tèm, xong post cái bài dắt mũi đống người. Hài thật, nhưng mà thật ra thì nó là ảnh hưởng rất nhiều đấy. Bản thân tớ bắt đầu tôi đọc bài đấy tớ bắt đầu cảm giác là càng ngày một vài cái bạn fan thành phần như vậy làm tớ cảm giác ngại reaction BTS. Thật sự tớ thích thì tớ nghe mà, còn tớ không ngại reaction lắm, cho nên tớ đã lúc trong đầu tớ nghĩ là tớ thà reaction nhạc EXO, Twice, GFriend, Red Velvet thư giãn còn hơn là tớ reaction BTS. Chẳng may tớ nói gì sai, chẳng may thế nào đấy, ông ai đó hiểu lầm phát là ảnh rất nhiều tới tớ, làm tớ rất ảnh hưởng. Nghĩa là sao các bạn biết không, tức là tớ bị lỗ nhiều hơn lãi, cho nên đó lý do thời gian gần đây tớ ít reaction K-pop.
Tớ thèm lắm, tớ muốn lắm mà nhiều khi ảnh hưởng và khó tớ lắm. Thực sự khó. Like sao tớ tội được, nói cái gì tội được, nói nhận xét của mình cũng được. Cho nên nếu bạn nào mà vì những cái vấn đề như vậy mà các bạn quá cảm thấy bị sao ta ảnh hưởng thì các bạn nên unsub, không xem kênh của tớ nữa cũng được. Thậm chí là unfollow Facebook hoặc là unsub kênh Virus, hoặc là bất kỳ theo dõi bất kỳ cái gì của tớ thì các bạn ăn luôn đi cho nó dễ sống. Chứ như thế khó cực. Tớ muốn làm bài của Jimin, tớ muốn làm cái mama, tớ muốn làm lắm, nhưng mà cái cảm giác nó làm cho tớ bị chạnh lòng á. Cho nên là cảm ơn nhé, dù sao tớ vẫn tiếp tục làm cái bài on. Hôm nay tớ làm thêm một cái bài của Gfriend, một bài nào nữa. Nhưng mà nếu nó lên được thì nó sẽ lên, mà nếu không lên được thì các bạn biết rồi đấy, bị chặn toàn thế giới hoặc chặn ở Việt Nam. Ok, let's go. Hôm trước thì có xem bản version đen, hôm nay được xem bản version chính thức. Ở công ty tớ nhiều fan BTS lắm, đặc biệt là cái VV nó mê điên luôn. Ui ui ui, làm giống phim Warcraft thế, giống kiểu chú tiểu chứng nhận đấy mọi người. Không biết bạn nào chơi game không, giống phim Warcraft. Warcraft Jin hả? Ui, tớ không ngờ là bên đội ngũ concept của BTS lại mang một cái hình ảnh concept như này vào, rất là đặc biệt. Tại vì tớ trong phim ảnh thôi nó đã ít rồi. Đây là những cái trận chiến của một trong những người La Mã, hai là cuộc chiến của những cái vùng đất với nhau ở Đông Âu, Bắc Âu thời xưa. Nhưng nếu các bạn xem một số phim như kiểu là một vài tình tiết trong một vài tập Sherlock Holmes này, của Van Helsing này, của trong tập Netflix này, các bạn sẽ thấy đó. Ông Can ngay bản kia rồi, ngay bản lại nối ra bác tôi cũng trốn này. Sorry mọi người, tớ phải tù lại thôi. Nó có quá nhiều thông tin tớ tiếp nhận một lúc không chịu nổi. Tớ bị khó thở. Đầu tiên là hôm trước tớ nhầm hay sao ấy. Ui, nghe giọng Jimin lại hành thế. Ủa, Jimin. Hình như hôm trước tớ nói đây là Jungkook. Đoạn này này. Thì đây là đoạn của Vi. Xem lại các bạn. Đây là một cú chạy trốn của Jungkook với cái nhà tù thời xưa. Cái bộ mix của nó đẹp quá, đôi giày đẹp quá. Tớ không nghe nữa đâu. Bị ngợp quá. Nó hay có bị ngợp với các bạn. Các bạn nghe phát âm Shadow với cả Shane không? Shadow. Hay, tớ mới ngủ dậy. Câu này hay thế nhở? Wow. Câu hay quá. Thay đổi một phần phát âm nó sẽ là thay đổi cả. Thôi xin lỗi mọi người, lần này nghe từ đầu cuối không công bao này. Hứa này. Bị ngợp quá. Sao cái bản này nghe hay hơn hẳn cái bản nhảy ta? Hay cho bản nhảy mình tập trung quá đã. Nó có thay đổi không nhỉ? Dùng từ off này. Chống trường rồi. Chống chờ ấy. Càng ngày Jimin càng tiến bộ rồi. Jimin! Một hét lên thật sự. Look at my feet down.
rồi Jimmy đây. Xuất sắc, xuất sắc, xuất sắc, xuất sắc. Bring it back, bring the pain. Bring the pain, không phải bring it back. Cái đồng đẹp thế. Dùng cái background đúng đẹp luôn. We don't want the world. Rồi Jimmy đây xuất sắc thần đài. Alo alo. Ui, khung cảnh vừa rồi giống y cái phim mê cung các bạn này. Cái phim mà cũng tên là mê cung mà để chạy qua các mê cung ấy. Không biết mọi người xem chưa thì cái cảnh đấy. Bản đấy như mix lại đó mọi người. Cái này hay đấy ta. Bồ câu thể hiện bởi sự tự do. Đối ra gà mọi người ơi. Cái gì vậy? Wow. Hey, let's get it. Hey. Ai à? Hai em giờ thần thái được quá nhỉ? Bạp bạp bạp. Ủa mặc bộ đẹp thế. Ta ta ta. Khổ bè. Wow. Wow. Đẹp thế. Còn không? Hết rồi. No more dream. Không còn mơ nữa. Không mơ thêm gì nữa. Tất cả đã thành hiện thực rồi. BTS đã lên đỉnh. Wow. Đầu tiên là có những thứ như sau chúng ta điểm qua. Đầu tiên tớ không đoán. Tớ không biết là tớ nên đoán không. Nhưng mà cái bản nó mix lại đúng không? Hoặc là nó có cái gì đó khác tớ cũng không biết. Có thể là nó y hệt mà có thể bây giờ tớ xem nó lại ở tâm trạng khác. Bài nhảy có thể là vì tớ tập trung bài nhảy quá. Nhưng thực sự khi nghe lại bản này thì tớ thích cái bản này rất nhiều. Thứ hai đó là tớ đang thấy cảm thấy bài này nó có cái gì đó dễ nghe hơn, catchy hơn, mà nó dễ vào, nó cảm xúc hơn mấy bài trước như là Boy Love hay là cái bài gì các bạn nhờ tớ reaction mà tớ không làm ấy, Swan Lake à. Tớ có định làm mà tớ không tìm ra một cái MV nào đó để thực sự có thể làm mà tớ nghe luôn. Cho nên tớ sẽ không làm ở đấy nhá. Bài này thì dễ nghe hơn, hay hơn, vào người hơn. Có một vài cảnh, đầu tiên đó là quả cảnh chạy nó làm tớ liên tưởng đến cảnh chạy trong Not Today. Không phải sao một cái góc quay cảm xúc như vậy. Thứ ba là đây, cái cảnh quay từ trên dưới của Vi cũng như vậy. Còn đây là một cái cảnh trong hình như là
cũng Not Today thì phải, hay là DNA tôi không nhớ lắm, nhưng Not Today. Thứ ba là tôi thích những cái cách mà chọn concept của bên phía chịu trách nhiệm về đạo diễn hoặc là giám đốc về nghệ thuật. Thì những cái góc quay như thế này nó làm nó rất thú vị. Ở cái cảnh quay nó không chỉ thú vị bởi vì nó lạ mắt cả về MV lẫn movie, tức là phim ảnh. Thứ ba là cái MV là một MV mà về phần trang phục không cần phải đặc biệt quá nhiều, nhưng cái sự kết hợp, cái sự ảnh hưởng từ concept nó làm cho tớ cảm thấy nó có một cái gì đó rất là điện ảnh, nó rất là Hollywood trong cái vai trò chọn một cái này. Cái bức tường nó giống như cái bộ phim ma trận Maze thì phải, tớ đã từng xem. Tức là khi mà cái cánh cổng này mở ra, các bạn sẽ phải chạy vào lách, xong vượt qua những cái bẫy, vượt qua những con thú, những con nhện, nó sẽ đuổi theo bạn nhện máy biết. Và đó là một cuộc thí nghiệm của một nhóm, về sau thì rất nhiều người bị stuck ở đấy. Và cuối cùng cũng có một cánh cổng cuối cùng là mở ra này, và các bạn sẽ ra ngoài thành phố, ra ngoài. Thì đúng là thành phố ngoài là khô cằn. Thì chính BTS là 5 chàng trai đã phá được cái ma trận mê cung đấy, và sau đó đem lại một sự phồn vinh, một sự tự do, hòa bình dành cho tất cả mọi thứ bắt đầu nó sống lại. Và đây là những cái thông điệp mà mình nghĩ rằng là BTS muốn truyền lại, và khung hình thì khung hình quá đẹp. Trời ơi, cái đàn organ thì Jungkook cũng cả Jimin giọng ngày tiến bộ, ngày thích ơi là thích. Đây rồi. Mình bảo quái đoạn break đâu chưa thấy, hóa ra là sau đoạn này. Taking over. Ồ, độ tay nhiều cũng quá. Hóa ra đoạn này mới là break. Trời ơi, chờ mãi. Tôi đẹp trai, ta quay góc nào đẹp. Mình góc nào cũng chết. Trời ơi. Yeah. Yeah. Ấy, sổ từng thái Grandmaster khá. Anh già ơi khá. Thì các bạn nghe tiếng kèn không? Acapella. Đó là hay thật đấy. Thích quá. Wow, cảnh cuối đẹp dã man. Đấy, cạnh tranh nó lại giống đất đây này. Phong cách chạy của Jungkook làm mình luôn luôn lên tường, dễ bị lên tường. Wow, cảm ơn mọi người rất nhiều. Bài hay thực sự, cái MV hay thực sự luôn, như xem là một cái series phim, như xem một cái bộ phim ở trên Netflix các bạn, hoặc là như xem một cái bộ phim điện ảnh ấy. Đẹp quá, cảnh đẹp quá. No More Dream, quá đẹp. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo dõi reaction của Virus với On của BTS. Và một lần nữa tớ rất mong các bạn để ý tới những cái cách cư xử của bản thân mình. Còn nếu những ai là một fan văn minh thì các bạn nếu cố gắng có thể, tớ nghĩ khuyên các bạn nên lấy lại được những cái, nên thuyết phục được những cái bạn fan tiêu cực phía trước, để mà mọi người gần hơn với BTS, gần hơn với âm nhạc, thay vì cứ cố gắng đá một người ra xa, cố gắng gọi là khẳng định bản thân ở trên internet. Tại vì thắng thua ở trên cộng đồng mạng, trên social nó không bao giờ là kết thúc cả. Ai cũng có lý lẽ riêng, và điều đấy đều rất tệ. Không ngờ một ngày tớ thả một cái ha mà tớ bị các bạn ấy miệt thị, bị chửi, bị nói rất là nhiều thứ.
Rồi, bó tay. Cảm ơn mọi người nha. Nếu ai mà mong chờ thì hôm nay chắc là tớ sẽ có thêm à, một bài của Gfriend. Trước hết là như vậy. À quên, đầu tiên thì vào ngày mùng 7 tháng 3 này, nếu ai quan tâm thì tớ với cả Đức Phúc có ra bài hát. Bài này thì có một tí đặc biệt, đó là bài này thì tớ đây là Facebook cá nhân của tớ nha, chắc là mọi người cũng biết à. Đây thì đặc biệt là vì nó có một chút jazz, thì các bạn rảnh thì nhớ theo dõi ủng hộ. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn. Bye bye, chúc mọi người một ngày tốt lành. Bye bye.